Hồi một huynh đệ họ Cao, tình sâu tựa biển. Chuyện xưa kể lại rằng, ở một ngôi làng nhỏ trù phú ven bờ sông Cái, có hai anh em song sinh nhà họ Cao. Người anh tên là Tân, người em tên là Lang. Họ giống nhau như hai giọt nước, giống đến độ khiến người ngoài không tài nào phân biệt được. Ngay cả cha mẹ đôi khi cũng phải bật cười vì nhầm lẫn. Đã có lần, người mẹ ở trong bếp vọng ra: Thằng Tân đừng ngồi đó nữa, ra giếng sau hè mang nước vào đổ đầy 2 lu nước giúp mẹ nào. Lập tức, một giọng nói lanh lảnh từ ngoài sân đáp lại: Dạ, con là Lang đây mẹ ơi, anh Tân đang ngoài vườn. Tân, người anh, tính tình có phần điềm đạm và trầm lắng. Còn Lang, người em, thì hoạt bát, nhanh nhẹn hơn một chút. Hai anh em, tuy hai mà một, lớn lên trong sự đầm ấm, yêu thương. Nhưng hạnh phúc sum vầy chẳng được tày gang. Một trận bạo bệnh quái ác ập đến làng, đã cướp đi cả cha lẫn mẹ, bỏ lại hai đứa trẻ bơ vơ. Mái nhà tranh từ đó trở nên lạnh lẽo. Cha mẹ mất sớm, hai anh em chỉ còn biết nương tựa vào nhau mà sống. Tình cảm của họ vì thế mà càng thêm son sắt, keo sơn. Tình sâu tựa biển. Tân với vai trò là anh, tự thấy mình phải gánh vác trách nhiệm che chở cho em. Chàng luôn nhường em từng củ khoai, tấm áo. Lang thì coi anh Tân còn hơn cả cha, cả mẹ. Có bất cứ chuyện gì, cậu đều chạy đến để kế cho anh mình đầu tiên. Có những đêm đông giá rét, gió lùa qua vách nứa. Hai anh em co ro trên chiếc chõng tre, chỉ có một tấm chăn mỏng. Lang run lên vì lạnh, co người lại. Tân không nói một lời, khẽ kéo phần chăn của mình, đắp thêm cho em. Lang cảm nhận được hơi ấm, liền khẽ nói: Anh ơi, như vậy anh sẽ lạnh lắm. Tân chỉ xích lại gần hơn, giọng trầm ấm: Anh là anh, chịu rét giỏi hơn em. Em ngủ đi, mai còn ra đồng. Trong lòng người anh trẻ tuổi khi ấy, một lời thề đã hình thành. Cha mẹ không còn, giờ đây, Lang là người thân duy nhất. Chàng phải bảo vệ em, che chở cho em. Dù trời có sập xuống, anh em họ cũng không bao giờ xa rời. Và cứ thế, năm tháng trôi đi, người dân trong làng đã quen thuộc với hình ảnh như hình với bóng của hai anh em họ Cao. Nếu thấy Tân đang vác cuốc ngoài đồng, ắt hẳn sẽ thấy Lang đang xách giỏ theo ngay phía sau. Nếu thấy Lang đang ngồi câu cá bên bờ ao, ắt hẳn Tân đang lúi húi tìm mồi cách đó không xa. Họ lớn lên bên nhau, san sẻ cho nhau từng nỗi vất vả, từng niềm vui nhỏ. Tình cảm ấy, người đời gọi là tình huynh đệ, nhưng với Tân và Lang, nó còn sâu đậm hơn thế. Nó là tình cảm của hai cơ thể chung một linh hồn, là tình yêu thương không gì có thể chia cắt. Họ đã nghĩ rằng cuộc đời này sẽ mãi mãi bình yên như vậy cho đến một ngày cả hai cùng khôn lớn. Khi cả hai chàng trai đều đã đến tuổi trưởng thành, tuấn tú, giỏi giang, họ quyết định tìm thầy học chữ để mở mang kiến thức. Và rồi họ tìm đến nhà một thầy đồ họ Lưu nổi tiếng đức độ trong vùng. Hồi 2, thử cháo phân huynh, kết duyên Lưu Thị. Thầy đồ họ Lưu là người uyên bác và nhân hậu, thấy hai anh em tuấn tú, lại hiếu học nên vui vẻ nhận lời. Thầy đồ có một người con gái tên nàng là Lưu Thị. Nàng đã đến tuổi trăng tròn, không chỉ sở hữu vẻ đẹp duyên dáng, văn hay chữ tốt, mà còn vô cùng nết na và hiền thục. Tiếng nói của nàng trong như suối, nụ cười hiền như trăng rằm, việc nhà cửa, thêu thùa, không gì là không tinh thông. Ngay từ lần đầu gặp gỡ, nàng Lưu Thị đã đem lòng cảm mến hai chàng học trò giống nhau như tạc. Về phần thầy đồ Lưu, thầy cũng rất quý mến Tân và Lang. Thầy thấy cả hai đều thông minh, chăm chỉ, và đặc biệt, thầy vô cùng trân trọng tình cảm khăng khít của họ. Quan sát hai học trò, thầy Lưu nảy ra ý định gả cô con gái yêu quý của mình, nhưng thầy băn khoăn một điều. Hai đứa trẻ này, ai là anh, ai là em? Theo lễ giáo, con gái phải gả cho người anh. Thầy bèn nghĩ ra một kế. Một hôm, thầy gọi cả hai vào và dọn ra một bữa ăn trưa đơn giản. Nhưng kỳ lạ thay, trên mâm chỉ có một bát cháo bốc khói nghi ngút và duy nhất một đôi đũa. Thầy đồ nhìn hai anh em, ôn tồn nói. Thầy chỉ có một phần cháo. Các con hãy tự chia nhau dùng bữa. Tân và Lang nhìn nhau rồi cùng nhìn bát cháo. Cả hai đều đói, nhưng không ai muốn cầm đũa trước. Thầy đồ Lưu vẫn im lặng quan sát. Bất chợt, không một chút đắn đo, Tân, người anh, cầm lấy đôi đũa xới nhẹ bát cháo cho nguội bớt, rồi đưa bát về phía Lang. Lang em ăn trước đi. Lang vốn tính vô tư, thấy anh nhường thì cũng không nghĩ ngợi nhiều, liền cầm lấy bát và ăn một cách ngon lành. Thầy đồ Lưu ngồi đối diện, khẽ vuốt chòm râu,
mỉm cười hài lòng. Trong lòng thầy đã có câu trả lời. Quả đúng như mình đoán, người biết nhường nhịn em mình, ắt là người anh. Tân chính là người anh. Qua cử chỉ thử cháo đầy ý nhị đó, thầy Đồ đã phân huynh tìm đệ thành công. Ngay chiều hôm đó, thầy gọi Tân ở lại và ngỏ ý. Tân à, thầy quý mến đức độ và sự trưởng thành của con. Thầy quyết định gả con gái của thầy, nàng Lưu Thị, cho con. Ý con thế nào? Tân sững sờ trước vinh hạnh này. Chàng cúi đầu, mặt đỏ bừng lý nhí thưa chuyện. Cha mẹ con không còn, con coi thầy như cha. Con cũng ưng nàng Lưu Thị đã lâu, rất mong thầy thành toàn. Đám cưới diễn ra không lâu sau đó, trong sự chúc phúc của dân làng. Nàng Lưu Thị xinh đẹp, dịu hiền, chính thức về làm vợ Tân. Từ đó, ba người, Tân, Lang và nàng Lưu Thị, bắt đầu sống chung dưới một mái nhà. Tân và nàng Lưu Thị quấn quýt, hạnh phúc. Lang cũng vui mừng cho hạnh phúc của anh. Hồi 3, hiểu lầm oan trái, dứt áo ra đi. Nhưng ngôi nhà, vốn chỉ có hai anh em, này đã có thêm nàng Lưu Thị. Tân, dù vẫn thương em, nhưng nay đã là một người chồng. Tình cảm của chàng, một cách tự nhiên, phải san sẻ cho người vợ mới cưới. Còn về phần nàng, Lưu Thị cũng mất một thời gian đầu để làm quen với việc mình có một người chồng và một người em chồng giống nhau như Tạc. Nhưng tình yêu và sự tinh tế của người phụ nữ đã giúp nàng tìm ra cách. Nàng phát hiện ra một bí mật nho nhỏ. Tân chồng nàng, tính tình điềm đạm, bước chân luôn vững chãi và từ tốn. Còn Lang, người em thì hoạt bát, bước chân lúc nào cũng có phần nhanh nhẹn, vui vẻ hơn. Nàng chỉ cần nghe tiếng bước chân vào sân là biết chính xác đó là ai, và nàng tự hào vì mình chưa bao giờ nhầm lẫn. Bi kịch, trớ trêu thay, lại vỡ lở vào một buổi chiều nhá nhem tối. Hôm đó, công việc đồng áng nhiều hơn thường ngày, hai anh em phải làm thêm người dơm để xua đuổi chim chóc, tránh chúng ăn và phá hoại mùa màng. Nên cả hai về nhà muộn hơn rất nhiều. Nàng Lưu Thị đang ở nhà, rất là trông mong và lo lắng cho chồng. Trong căn nhà tranh, ánh đèn dầu leo lét vừa được thắp lên, khiến mọi vật trở nên nhập nhọa, nửa sáng nửa tối. Lang đi làm đồng về trước, chàng mệt mỏi, bước vào sân, chỉ mong được nghỉ ngơi. Nghe tiếng bước chân quen thuộc, và trong ánh sáng tù mù, nàng chỉ thấy một bóng hình cao lớn, giống hệt chồng mình. Nàng không mảy may suy nghĩ, quá đỗi vui mừng, nàng vội vàng chạy ra, giọng reo lên hạnh phúc. Chàng về rồi. Nàng ôm chầm lấy Lang, tựa đầu vào bờ vai vững chãi mà nàng ngỡ là của Tân. Lang sững sờ, bối rối, toàn thân chàng cứng đờ. Chàng định lên tiếng, định đẩy chị dâu ra, nhưng mọi thứ diễn ra quá nhanh. Phải đúng lúc đó, đúng cái khoảnh khắc oan trái đó, Tân vừa đi làm về đến cổng. Chàng chứng kiến toàn bộ cảnh tượng. Trời đất như sụp đổ dưới chân Tân. Người em chàng yêu thương nhất, người vợ chàng tin tưởng nhất, họ đang. Một cơn ghen tuông, uất hận và nghi ngờ bóp nghẹt lấy tim chàng. Chàng đứng chết chân tại chỗ. Nàng Lưu Thị cảm nhận được sự cứng đờ của người mình đang ôm và chợt nghe tiếng động, liền ngẩng đầu lên. Nàng nhìn thấy Lang, và rồi nàng nhìn ra cổng, thấy Tân. Nàng hoảng hốt, xấu hổ tột độ, vội buông em chồng ra, lùi lại mấy bước. Không một ai nói một lời. Lang nhìn nàng Lưu Thị, rồi nhìn Tân anh trai mình. Chàng thấy ánh mắt đau đớn của anh trai. Chàng muốn giải thích. Anh không phải như anh nghĩ. Nhưng cổ họng chàng nghẹn đắng, không thể thốt nên lời. Tân không nói gì. Chàng lẳng lặng đi thẳng vào nhà, không nhìn vợ, cũng không nhìn em. Bầu không khí đặc quánh lại, nặng nề đến nghẹt thở. Đêm đó, Lang không tài nào ngủ được. Chàng cảm thấy mình đã trở thành kẻ thừa, kẻ đã phá vỡ hạnh phúc của người anh trai mà chàng yêu quý nhất. Nỗi đau khổ, xấu hổ và tuyệt vọng dâng lên. Chàng thấy mình không thể ở lại căn nhà này, không thể đối diện với anh trai, với chị dâu được nữa. Trong đêm tối mịt mùng, Lang lặng lẽ thu dọn vài món đồ nhỏ. Chàng nhìn về phía gian buồng của anh trai, nước mắt trào ra. Ngay trong đêm đó, Lang lặng lẽ dứt áo ra đi không một lời từ biệt. Hồi 4, chàng hóa đá cau, nàng thành dây trầu. Lang cứ đi mãi trong đêm tối. Chàng đi không mục đích, không biết mình đi đâu, chỉ biết rằng mỗi bước chân đang đưa chàng rời xa nơi đau khổ. Nước mắt hòa cùng sương đêm, tâm trí chàng trống rỗng, chỉ còn lại nỗi tuyệt vọng. Mãi đến khi trời rạng sáng, bước chân chàng dừng lại. Trước mặt chàng là một con sông lớn, nước chảy xiết,
chắn ngang mọi nẻo đường. Chàng đã kiệt sức. Lang gục xuống bên bờ sông, nhìn dòng nước vô tình, chàng khóc thương cho số phận. Chàng thương anh, thương chị dâu và thương cho chính mình. Nỗi oan ức, sự xấu hổ và nỗi cô đơn này chàng không biết giải bày cùng ai. Chàng cứ khóc, khóc cho đến khi chút hơi thở cuối cùng. Sương đêm và cát bụi nơi bờ sông quyện lại. Thân xác chàng tan biến, và tại nơi chàng ngã xuống, biến thành một tảng đá vôi trắng xóa, lạnh lùng. Tại nhà, Tần trải qua một đêm không ngủ, chàng cứ trằn trọc. Cơn ghen tuông ban đầu nguội dần, nhường chỗ cho nỗi ân hận và lo lắng. Chàng nghĩ lại sự bối rối của Lang, sự hoảng hốt của vợ. Chàng hiểu ra được là mình đã sai, đã hiểu lầm em, mình đã nghi oan cho vợ. Sáng hôm sau, không thấy em đâu, Tần hoảng hốt. Chàng nhìn thấy căn buồng trống trải của Lang và vài món đồ nhỏ đã được thu dọn. Tim chàng thắt lại. Trời ơi, ta đã làm gì thế này? Ta đã nghi oan cho em ta. Chàng vội vã lao đi tìm. Chàng gọi tên em khắp trốn, rồi chạy theo con đường mòn duy nhất dẫn ra khỏi làng. Chàng cố đi mãi, đi mãi. Và cuối cùng, chàng cũng đến bờ sông lớn trong sự mệt mỏi và tuyệt vọng. Giữa bãi đất trống, chàng thấy một tảng đá vôi trắng kỳ lạ. Quá mệt mỏi, chàng ngồi xuống, tựa lưng vào tảng đá. Chàng không biết rằng chàng đang tựa vào chính người em mà mình tìm kiếm. Nỗi hối hận và thương em trào dâng, chàng gọi tên em thảm thiết. Nàng ơi, em ở đâu? Về với anh. Nàng ơi, là anh sai rồi. Em về đi. Tiếng gọi của chàng xé tan không gian tĩnh mịch, chỉ có tiếng sóng vỗ đáp lại. Tân cứ ngồi đó, ôm tảng đá mà khóc. Chàng khóc đến cạn nước mắt, khóc đến khi hơi thở lịm dần. Chàng chết đi trong nỗi ân hận khôn nguôi. Và rồi, thân xác chàng hóa thành một thứ cây lạ. Cây mọc thẳng tắp, vươn cao, thân tròn, không có cành, chỉ có một tán lá xanh mướt trên đỉnh, như để che chở cho tảng đá vôi trắng. Trên cây trổ ra những buồng quả nhỏ, màu xanh lục, mọc thành chùm. Về sau, dân chúng gọi cây này là cây cau. Còn nàng Lưu Thị, ở nhà, lòng như lửa đốt. Chờ mãi không thấy em chồng về, rồi lại không thấy cả chồng mình đâu. Linh tính mách bảo có chuyện chẳng lành, nàng cũng vội vã chạy đi tìm. Nàng cũng theo con đường mòn, rồi lại đến bờ sông oan nghiệt đó. Từ xa nàng thấy một cảnh tượng kỳ lạ. Một thứ cây lạ mọc thẳng tắp có tán che mát, che bóng cho một tảng đá vôi trắng muốt. Khi đến gần, nàng nhận ra vết tích của chồng và em. Nàng hiểu ra tất cả. Nỗi đau đớn tột cùng ập xuống. Thì ra chỉ vì một phút hiểu lầm, nàng đã mất cả chồng, cả em. Nàng quỳ xuống, ôm lấy thân cây mà khóc nức nở. Nàng khóc thương cho số phận oan nghiệt, khóc cho tình yêu của mình. Nàng cứ khóc, rồi cũng chút hơi thở cuối cùng. Nơi nàng ngã xuống, biến thành một loài cây leo kỳ lạ. Nó mọc lên từ mặt đất, vươn ra những sợi dây mềm mại, xanh mướt, bò lan đến tảng đá, rồi quấn quýt lấy thân cây cao kia, như muốn ôm ấp, vỗ về. Dân chúng về sau gọi là cây trầu không. Ba sinh mạng vô tội, vì một hiểu lầm oan trái, đã hóa thân vào cỏ cây, mãi mãi gắn kết không rời. Hồi năm, duyên thắm màu son, kết tình hỷ sự. Dân làng quanh vùng thấy sự lạ. Một cây cao mọc thẳng tắp, một dây trầu quấn quýt không rời, bên cạnh một tảng đá vôi trắng muốt thì vô cùng ngạc nhiên. Họ cảm thấy sự linh thiêng từ nơi này, bèn lập một ngôi miếu nhỏ để thờ phụng, tưởng nhớ. Một thời gian sau, vua Hùng đời thứ 3 có dịp tuần du qua vùng đất ấy. Nghe dân chúng kể lại câu chuyện bi thương của ba người và sự hóa kiếp lạ lùng, nhà vua vô cùng cảm động. Ngài bèn đích thân đến ngôi miếu bên bờ sông. Đứng trước miếu thờ, nhà vua nhìn cây cau, dây trầu và tảng đá vôi. Ngài suy nghĩ một lúc rồi sai người hái một lá trầu, lấy một quả cau và bẻ một mẩu nhỏ từ tảng đá vôi. Nhà vua cho người nếm thử riêng từng thứ. Lá trầu thì cay, quả cau thì chát, mẩu đá vôi thì không vị. Nhà vua bèn ra lệnh. Hãy thử nhai chung cả ba thứ này lại. Người lính làm theo. Một điều kỳ diệu xảy ra. Khi ba thứ hòa quyện, một thứ nước màu đỏ tươi như son bỗng trào ra. Vị của nó không còn cay, không còn chát, mà trở nên nồng ấm, ngọt ngào một cách kỳ lạ. Vua Hùng và các quần thần đều kinh ngạc. Ngay lúc đó, nhà vua ngộ ra ý nghĩa sâu xa. Ngài nhìn màu đỏ thắm, xúc động thốt lên. Đây không phải là máu. Đây chính là biểu tượng cho tình nghĩa vợ chồng son sắc, tình anh em keo sơn. Dù chết, họ vẫn không lìa, vẫn hòa quyện vào nhau để thắm đượm thế này.
Cảm động trước mối duyên tình bất tử ấy, vua Hùng bèn ra lệnh cho khắp thần dân. Từ nay, trong mọi dịp hỷ sự, người dân phải dùng trầu, cau và vôi làm sính lễ. Đây là biểu tượng cho tình yêu vĩnh cửu, son sắc. Kể từ đó, tục ăn trầu ra đời. Nó trở thành vật chứng cho duyên lành, là lời hứa cho một tình yêu keo sơn, bền chặt, giống như cây cau, dây trầu và tảng đá vôi, mãi mãi quấn quýt, không bao giờ chia lìa. Lời cát, ý nghĩa bất tử của tình yêu. Câu chuyện bi thương của Tân, Lang và nàng Lưu Thị khép lại, nhưng di sản họ để lại thì sống mãi với thời gian. Sự tích trầu cau không chỉ là một câu chuyện cổ tích đơn thuần, nó đã trở thành một biểu tượng, mang trong mình những tầng ý nghĩa sâu sắc của văn hóa Việt. Trước hết, đó là bài ca ca ngợi tình nghĩa vợ chồng. Màu đỏ son thắm đượm khi ba vật hòa quyện, chính là biểu tượng cho tình yêu son sắt, thủy chung. Giống như dây trầu kia quấn quýt lấy cây cao, tình vợ chồng là sự gắn bó, là sự hy sinh, là lời hứa đi cùng nhau đến trọn đời. Thứ hai, đó là sự tôn vinh tình huynh đệ keo sơn. Cội rễ của bi kịch chính là tình cảm quá sâu đậm của hai anh em. Dù chết, họ vẫn không rời, vẫn che chở cho nhau. Cái cây mọc thẳng che cho tảng đá nâng đỡ cho cây. Tình anh em, cũng như tình vợ chồng, là một trong những mối liên kết thiêng liêng và bền chặt nhất. Và cuối cùng, đó là bài học về sự hòa hợp. Ba thứ tưởng chừng riêng biệt, vị cay của lá, vị chát của quả và sự nồng ấm của vôi. Khi đứng riêng, chúng không trọn vẹn. Chỉ khi hòa quyện, chúng mới tạo nên một màu sắc, một hương vị nồng nàn, say đắm. Nó nhắc nhở chúng ta rằng, trong gia đình, hạnh phúc chỉ đến từ sự hòa hợp, thấu hiểu và san sẻ. Kể từ đó, trong văn hóa người Việt, miếng trầu đã đi vào đời sống. Nó là lễ vật không thể thiếu trong hỷ sự, là vật chứng cho tình yêu, và nó cũng là khởi đầu cho mọi cuộc giao tiếp, mọi mối duyên lành. Như người xưa vẫn thường nói, miếng trầu là đầu câu chuyện.